Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, tục ngữ có câu lời nói gói vàng. Để nói được tầm quan trọng của lời ăn tiếng nói trong cuộc sống hàng ngày, có rất nhiều những câu ca dao tục ngữ nói về lời ăn tiếng nói, trở thành lời dăn dạy mỗi người chúng ta phải có cách nói năng, xưng hô cho đúng mực. Bởi lẽ lời ăn tiếng nói là thể hiện nét đẹp văn hóa của mỗi người trong cách đối nhân xử thế. Trong video ngày hôm nay, Lúa Vàng xin gửi tới quý vị và các bạn những câu ca dao tục ngữ hay viết về lời ăn tiếng nói, về cách đối nhân xử thế. Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng thưởng thức. Lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Chẳng được miếng thịt miếng xôi, cũng lựa lời nói cho nguôi tấm lòng. Người thanh tiếng nói cũng thanh, chuông kêu sẽ đánh bên thành cũng kêu. Mai mưa trưa nắng chiều nồm, trời còn luân chuyển huống mồm thế gian. Soi xong đánh đoạn thì thôi, một lời xiết cạnh muôn đời chẳng quên. Nghe lời anh nói đậm đà, chồng con chẳng phải dứa mà em thương. 100 năm bia đá thì mòn, ngàn năm bia miệng vẫn còn trơ trơ. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây, ăn khoai nhớ kẻ cho dây mà trồng. Miếng ăn là miếng tồi tàn, mất ăn một miếng lộn gan lên đầu. Hôm qua tát nước đầu đình, bỏ quên cái áo trên cành hoa sen. Em được thì cho anh xin, hay là em để làm tin trong nhà. Áo anh sứt chỉ đường tà, vợ anh chưa có, mẹ già chưa khâu. Áo anh sứt chỉ đã lâu, mai mượn cô ấy về khâu cho cùng. Khâu rồi anh sẽ trả công, ít nữa lấy chồng anh lại giúp cho. Giúp em 5 thúng xôi vò, 3 con lợn béo, 1 vò rượu tăm. Giúp cho đôi chiếu em nằm, đôi chăn em đắp, đôi chẩm em đeo. Giúp cho quan 8 tiền treo, quan 5 tiền cưới lại đèo buồng cau. Ở sao cho vừa lòng người, ở rộng người cười, ở hẹp người chê. Cao chê ngọng, thấp chê lùn, béo chê béo trục béo tròn, gầy chê xương sống xương sườn phơi ra. Sông sâu còn có kẻ dò, lòng người nham hiểm ai đo cho cùng. Rừng có mạch vách có tai, kẻ trong chưa tỏ người ngoài đã hay. Rượu nhạt uống lắm cũng say, người khôn nói lắm dù hay cũng nhàm. Cô kia đội nón đi đâu, tôi là phận gái làm dâu mới về. Mẹ chồng ác nghiệt đã ghê, tôi ở chẳng được, tôi về nhà tôi. Nói người phải ngẫm đến ta, thử sờ lên gáy xem xa hay gần. Nói người phải ngẫm đến thân, thử sờ lên gáy xem gần hay xa. Bàn tay còn có ngón dài ngón ngắn, con một nhà đứa trắng đứa đen. Thế mà ăn vóc học quen, dẫu ai chê vụng tập rèn cũng hay. Ai ơi chớ nghĩ mình hèn, nước kia dù đục lóng phèn cũng trong. Cười người chớ vội cười lâu, cười người hôm trước hôm sau người cười. Ai ơi chớ vội cười nhau, cây nào mà chẳng có sâu chạm cành. Ai ơi đã quyết thì hành, đã đốn thì vác cả cành lẫn cây. Ai ơi đã quyết thì hành, đã đan thì lận tròn vành mới thôi. Bạn bè là nghĩa tương chi, sao cho sau trước vẹn bề mới nên. Bạn nghèo thuở trước chớ quên, vợ cùng kham khổ chẳng nên phụ tình. Bao giờ cá lý hóa long, đền ơn cha mẹ ẵm bồng ngày xưa. Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một dàn. Cách sông mới phải lụy thuyền, còn như đường liền ai phải lụy ai. Cây xanh thời lá cũng xanh, cha mẹ hiền lành để đức cho con.
Mừng cây rồi lại mừng cành, cây đức lắm chồi, người đức lắm con. Ba vuông sánh với bảy tròn, đời cha vinh hiển, đời con sang giàu. Có làm thì mới có ăn, khi không ai dễ đem phần tới cho. Chim khôn chưa bắt đã bay, người khôn chưa nói giang tay đỡ lời. Chim khôn kêu tiếng rảnh rang, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Chim khôn lót ổ lựa chỗ nhiều cành, gái khôn lựa chỗ trai lành gửi thân. Chim khôn tránh lưới tránh giỏ, người khôn tránh trốn hồ đồ xa hoa. Chồng giận thì vợ bớt lời, cơm sôi nhỏ lửa suốt đời không khê. Chồng giận thì vợ làm lành, miệng cười chúm chím, thưa anh giận gì. Cờ bạc là bác thằng bần, cửa nhà bán hết, cha chân vào cùm. Con cá không ăn câu, nghĩ rằng con cá dại, xách câu về nhà, nghĩ lại con cá khôn. Làm thân con gái phải nghe lời chồng, xách cho chữ rằng phu sướng phụ tòng. Làm thân con gái lấy chồng xuất gia, lấy về thờ mẹ kính cha, thờ cha kính mẹ, ấy là người ngoan. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Cô kêu ba tiếng cô kêu, kêu mau đến Tết dựng nêu ăn chè. Cô kêu từng cặp trên cây, tào khang nghĩa nặng, sao đành bỏ nhau. Có người thì lại mới ta, người chê áo rách ta cho là gấm nhung. Cứ trong nghĩa lý luân thường, làm người phải giữ kỷ cương mới màu. Đừng cậy khỏe chớ khoe giàu, trời kia còn ở trên đầu còn kinh. Phấn son tô điểm sơn hà, làm cho đỡ mặt đàn bà nước Nam. Phượng hoàng ở chốn treo leo, xa cơ lỡ vận phải theo đàn gà. Bao giờ mưa thuận gió hòa, thay lông đổi cánh lại ra phượng hoàng. Tin nhau buôn bán cùng nhau, thiệt hơn thiệt trước sau như lời. Thay vì lừa đảo kiếm lời, một nhà ăn uống tội trời riêng mang. Theo chi những thói gian tham, giả vui thực giả tìm đường dối gian. Của phi nghĩa có giàu đâu, ở cho ngay thật giàu sau mới bền. Trời sinh ra đã làm người, hay ăn hay nói hay cười hay chơi. Khi ăn thì phải lựa nồi, khi nói thì phải lựa lời chớ sai. Cả vui chớ có vội cười, nơi không lễ phép chớ chơi làm gì. Ba trăng là mấy mươi hôm, mai nam nắng trước chiều nồm quạnh sau. Chàng ơi đừng phụ khó thăm giàu, khi này tôn trưởng khi đau phụ phàng. Bần cư náo thị vô nhân vấn, phú tại sơn lâm hữu viễn thân. Cây vòng danh lợi cong cong, kẻ hòng ra khỏi người mong bước vào. Có cây mới có dây leo, có cột có kèo mới có đòn tay. Có chả anh tính phụ xôi, có cam phụ quýt, có người phụ ta. Có quán đình phụ cây đa, 3 năm quán đổ cây đa vẫn còn. Có mực thì anh phụ son, có kẻ đẹp giòn phụ tình nhân duyên. Có bạc anh tính phụ tiền, có nhân ngãi mới quên tình người xưa. Có chồng mà chẳng có con, khác gì hoa nở trên non một mình. Có chuông cá mới ở đìa, có anh em mới sớm khuya chốn này. Có của thì có mẹ nàng, có bạc có vàng thì có kẻ ưa. Chiếc tàu lặn chạy mau đường gió, cái xe hơi chạy lẹ như đông. Việc ở đời vợ vợ chồng chồng, thương nhau cũng vội, dứt lòng cũng mau. Chị là con gái người giàu, ăn mặc tốt đẹp vào chậu hoa sen. Em là con gái nhà hèn, ăn mặc rách rưới mon men ngoài hè.
Đói lòng ăn nắm lá sung, trồng một thì lấy, trồng chung thì đừng. Đói lòng ăn trái khổ qua, nuốt vô thì đắng, nhả ra chúng bạn cười. Giàu đổi bạn, sang đổi vợ, 10 năm cắp sách theo thầy, năm thứ 11 vác cày theo trâu. Mực văn vô giấy khó chùi, vào vòng chồng vợ, đuôi cùi cũng phải theo. Ngày xưa anh bụng anh beo, tay bưng chén thuốc, tay đèo núi chanh. Bây giờ anh khỏi anh lành, anh theo duyên mới, anh đành phụ em. Tay mang túi bạc kè kè, nói bậy nói bạ, thiên hạ nghe rầm rầm. Chồng trầu chồng lộn dây tiêu, con theo hát bội, mẹ liều con hư. Yêu nhau đắp mọi đắp bề, 100 chỗ lệch cũng kê cho bằng. Yêu nhau yêu cả đường đi, ghét nhau ghét cả tông chi họ hàng. Xới cơm thì xới lòng ta, so đũa thì phải so ra lòng người. Cậy tài cậy khéo khoe khôn, đừng cậy có của đa ngôn quá lời. Của thời mà của ai ơi, đừng cậy có của coi người mà khinh. Miếng ngon nhớ lâu, đòn đau nhớ đời. Tiền bạc đi trước, mực thước theo sau. Biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột mà nghe. Đất tốt trồng cây rườm rà, những người thanh lịch nói ra dịu dàng. Người thanh tiếng nói cũng thanh, chuông kêu chuông đánh bên thành cũng kêu. Nói người phải giữ lấy lời, đừng như con bướm đậu rồi lại bay. Nói 9 thì phải làm 10, nói 10 làm 9, kẻ cười người chê. Người khôn ăn nói nửa chừng, để cho người dại nửa mừng nửa lo. Rượu nhạt uống lắm cũng say, người khôn nói lắm dù hay cũng nhàm. Kim vàng ai nỡ uốn câu, người khôn ai nỡ nói nhau nặng lời. Khôn ngoan chẳng nọ nói nhiều, người khôn nói một vài điều cũng khôn. Sải chân gượng lại còn vừa, sải miệng biết nói làm sao bây giờ. Chim ngu ăn mật ăn me, người ngu ăn nói chua lè mắm tôm. Hoa thơm ai chẳng nâng niu, người khôn ai chẳng kính yêu mọi bề. Ngày thường chả mất nén hương, đến khi gặp chuyện ôm lưng về chùa. Cười người chớ vội cười lâu, cười người hôm trước, hôm sau người cười. Vàng xa xuống giếng khôn tìm, người xa lời nói như chim sổ lồng. Đất xấu trồng cây khẳng khưu, những người thô tục nói điều phàm phu. Lên xe nhường chỗ bạn ngồi, nhường nơi bạn dựa, nhường lời bạn thưa. Làm người chẳng biết lo xa, trẻ trung đã vậy, tuổi già làm sao. Khó mà biết lẽ biết trời, biết ăn biết ở hơn người giàu sang. Khúc sông bên lở bên bồi, bên lở lở mãi, bên bồi bồi thêm. Nước lớn rồi lại nước dòng, đố ai bắt được con còng trong hang. Của trời trời lại lấy đi, dương hai con mắt làm chi được trời. Giàu 30 tuổi chớ mừng, khó 30 tuổi con đừng vội lo. Lên non cho biết non cao, xuống biển cầm sào cho biết cạn sâu. Cơm ăn 3 bữa thì cho, gạo mượn xét chén xách mo đi đòi. Có bột mới khuấy nên hồ, có vôi có gạch mới tô nên nhà. Đò dọc phải tránh đò ngang, ngụ cư phải tránh dân làng cho xa. Muốn may thì phải có kim, muốn hay ăn phải đi tìm người xưa. Thứ nhất thì tu tại xa, thứ nhì tu chợ, thứ ba tu chùa. Anh em trong nhà đóng cửa dạy nhau, anh em thuận hòa là nhà có phúc. Con người mất cả lương tâm, khác nào ác thú gia cầm rừng hoang.
3 năm Phật tử trồng tre, 10 năm cuốn gậy đánh què tiểu nhân. Người chết nết còn, đời cha cho chí đời con, có muốn so tròn thì phải so vuông. Nghĩa nhân như chén nước đầy, bưng đi mà đổ hốt giày được sao? Áo rách cốt cách người thương, giữ quần áo lúc mới may, giữ thanh danh lúc còn trẻ. Rượu ngon bất luận bè xanh, áo rách khéo vá hơn lành vụng may. Đói thì đầu gối phải bò, cái chân hay chạy, cái giỏ hay đi. Con ta bạn bán cho người, cờ ai nấy phất, chứ chơi đâu mà. Con ơi gia cảnh mình nghèo, ham chi vợ đẹp, vợ giàu nó khinh. Người mà phi nghĩa đừng chơi, của mà phi nghĩa mấy mươi chớ mòng. Chợ đang đông em không toan liệu, chợ tan rồi em bán chịu không ai mua. Sông dài thì lắm đỏ ngang, anh nhiều nhân ngái thì mang oán thù. Ai ơi bưng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt đắng cay muôn phần. Anh đi anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương. Nhớ ai dãi nắng dầm sương, nhớ ai tát nước bên đường hôm nào. Áo anh sứt chỉ đường tà, vợ anh chưa có, mẹ già chưa khâu. Áo anh sứt chỉ đã lâu, mai mượn cô ấy về khâu cho cùng. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Dạy con từ thuở còn thơ, dạy vợ từ thuở bơ vơ mới về. Anh em như thể tay chân, rách lành đùm bọc giờ hay đỡ đần. Ăn ngay nói thật, mọi tật mọi lành, chớ thấy sóng cả mà ngã tay chèo. Anh em nào phải người xa, cùng chung bác mẹ một nhà cùng thân. Yêu nhau như thể tay chân, anh em hòa thuận hai thân vui vầy. Ai đưa con sáo sang sông, để cho con sáo sổ lồng bay ra. Anh về học lấy chữ hương, 9 trăng em đợi, 10 thu em chờ. Có bệnh thì vái tứ phương, không bệnh đồng lương không mất. Yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi. Làm quan ăn lộc vua, ở chùa ăn lộc Phật. Cha mẹ ngoảnh đi con dại, cha mẹ ngoảnh lại con khôn. Biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột mà nghe. Con chẳng chê cha mẹ khó, chó chẳng chê chủ nhà nghèo. Quý vị thân mến, người xưa có câu lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Trong cuộc sống hàng ngày, cách chúng ta ăn nói ứng xử không chỉ là phương tiện giao tiếp mà còn là tấm gương phản ánh tính cách, nhân cách của mỗi người. Từ lời ăn tiếng nói, ta thấy cả nét văn hóa, tình cảm và sự tôn trọng dành cho nhau. Hy vọng mỗi người chúng ta sẽ luôn rèn luyện cho mình cách nói năng đúng mực, nói những điều hay lẽ phải để mang lại những điều tốt đẹp giữa con người với con người. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi video ngày hôm nay của Lúa Vàng. Xin kính chúc quý vị và các bạn cùng gia đình luôn được hạnh phúc, bình an trong cuộc sống. Xin trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.